Christmas night. Merry Christmas, everyone. Okay, sounds exciting. Okay, sounds like a TV show, huh? Well, what do people do on Christmas night? Well, what we do is we listen to the Dharma, investigate the principles. Tối là đêm Giáng sinh. It's một đêm rất là linh thiêng. It's a very sacred night. It's a holy night. And in gratitude for such a wonderful tradition that arose from the generous act of giving from the great man Jesus, I wish everyone a happy Christmas. Đêm Giáng sinh là cái đêm mà Chúa Giêsu hy sinh để giúp đỡ cho chúng sanh. Thầy muốn tỏ lòng tri ân cái đó là kháng phục một cái sự hy sinh lớn lao của một cái vị cứu thế. Thành thầy muốn chúc quý vị một đêm Giáng sinh vui vẻ để hạnh phúc. We will continue to investigate the principles. Chúng ta tiếp tục nghiên cứu kinh Lăng Nghiêm của Ngài Hòa Thượng giảng. How is it working out so far? Mình tiếp tục nghiên cứu kinh Lăng Nghiêm. Mình nghe Ngài giảng kinh. It's a real honor, a real privilege, it's a real treat to me personally to be able to listen to his lecture again. Thì đối với thầy cái này mà cái cơ hội được nghe lại người giảng, đích thân nghe được cái lời giảng của Ngài là một cái sự sung sướng lớn lao. It's a really it feels wonderful to be able to hear him explain these profound principles. And so as our tradition, we listen to it, and then I try to elaborate for you, for your sake, what he's trying to say. Maybe explain to you in terms of the圣诞快乐. And maybe put it in terms that more relevant to you for modern day people, because this has been explained in 1968, long time ago. Thầy giảng, nghe lời giảng của Ngài cho quý vị thấy dịch tiếng Anh nó ra sao, nó khó khăn chừng nào, từ tiếng Hoa dịch tiếng Anh nó khó, có những cái chỗ sai lầm. Rồi không biết người Việt Nam dịch ra tiếng Việt chứ nữa. Thầy nghĩ nếu dịch tiếng Việt còn tệ hơn nữa, nó khó, cái này rất khó hiểu. Thành ra nghe lời giảng xong rồi mình bàn tại sao họ dịch nó, nhiều khi có nhiều chỗ đúng, có nhiều chỗ sai. Xong thầy giảng chứ quý vị nghe theo cái quan điểm của cái ý nghĩa của kinh, cũng giống như theo quan điểm của người thời đại này. Ý nghĩa là sao? Okay, let's start first with the Chinese then, the Chinese text.
密变成一个秘，秘密就是定力的本体。所以呀，这种的定力的本体是如来的定力的本体。如来的定力本体，也就是一切众生定力的本体，也就是所有人呢都有这种的定力本体，不过自己没有发掘出来，不知道，因为不知道，所以就叫做密因。修正有益。The secret cause is the basic substance of Samadhi power inherent in everyone. It is called secret rather than manifest because, although it is fundamentally complete in every person without exception, not everyone is aware of it, and so it is a secret. The secret is the basic substance of the Tathagata's Samadhi power, and in turn it is the basic substance of the Samadhi power of all living beings. The only difference is that living beings haven't uncovered it, so for them it remains a secret. Cultivation, his certification to the complete meaning. The secret cause must be cultivated and certified. Although investigation of jhana and mindfulness of the Buddha Although investigation of jhana and mindfulness of the Buddha are both means of cultivation, the cultivation referred to here is exclusively that of investigating jhana. Through exclusive cultivation of jhana, one can be certified to and obtain the complete meaning, which is just no meaning. Is that to say it is meaningless? The complete meaning is a complete certification to and realization of all worldly and world-transcending phenomenon. There is no further practice that can be cultivated, no further practice the one can be certified as having attained. Great Master Yongjia's Song of Enlightenment. His English part is way beyond the Chinese. Okay. They're talking about the secret cause. Đang bàn về cái nhân bí mật của cái kinh này. Cái bí mật của kinh này ở chỗ là cái bí mật mà nó tồn tại trong cái định lực quý vị. The secret here resides in the Samadhi power. Why is it called secret? Tại sao gọi là bí mật? It is a secret because unless you have enough Samadhi power, you will not be able to understand it. Bí mật là tại vì trừ phi quý vị có đủ định lực, quý vị mới có thể hiểu được. Những cái người mà chưa đủ định lực không thể nào thấy được, không thể nào hiểu được. Ngay trước mắt đó cũng thấy, cũng hiểu, cũng thấy không ra, nhìn không ra. Tai nghe cũng hiểu không nổi. So if you have inadequate Samadhi power, even though you are faced with that fact, you won't be able to understand it. If you hear about it, you won't be able to grasp it either. That's why it's secret. Okay? Yes. What is it the basic substance of Samadhi power? Is it also Buddha nature? Yes. The basic substance of Samadhi power, that is the nature of the knowledge that is contained within the concentration power. That power contains knowledge. Okay, and it contains the basic substance of the Buddha nature. Okay. Similar to inherent wisdom too. Yes. One and the same.
It turns out. Rồi người hỏi thì như vậy cái tại sao gọi là cái thể? Cái thể là tại vì cái thể là cái thể tính của cái trí huệ, cái thể tính của cái Phật tính mà chúng ta vốn đã sẵn có, mà chúng ta không biết là chúng ta đã sẵn có, thành mới gọi là cái bí mật. Bí mật là hay ở chỗ là bí mật là tại vì mình có mà mình không biết, chứ không phải là đâu xa xôi. The beautiful thing about this concept of secret is that we are endowed with it and yet we're not aware we possess it. And so what happened is that the way we live, the way we go about trying to understand, trying to uncover this power, understand this substance, by looking elsewhere will prevent us from getting to it. Và cái cách chúng ta dùng để mà tìm hiểu được cái tri kiến này, để đạt được cái thể lực này bằng cách nhìn ở ngoài, tìm ở ngoài là ngoài cầu đó, chạy ra ngoài đi kiếm, kiếm là sao? Đọc sách, đi đọc sách, đi xây chùa. So how do you, what is meant by seeking outside? You read books, you build stupas, you run to look for a teacher, đi kiếm thầy. All those seeking outside will prevent you from uncovering that is you already inherently possess. Vì đi ngoài cầu như vậy là quý vị không thấy được, mình vốn đã sẵn có. So that's why it's called secret. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Continue, please. 这个密因是干什么的呢？是叫你修才能证得。你修怎么修呢？你修参禅或者念佛，这个都是修。可是这一个修是专门修参禅的，专门修参禅才能证得。这个证呢是证得，证得什么呢？证得到这个了义这种的义理上。什么叫了义呢？这个义呀，就是意义。这个意义了了就是没有意义，没有意义。那么没有意义，我们这里普通的人做事情，也说一点意思都没有。赶这个了义呢，是把世间出世间法完全都证得无余了，再没有法可修，再没有法可证了。也就是那个永嘉大师正道歌上所说的：“君不见觉晓，无为贤道人。”觉晓不晓了，无为什么也不做了，贤道人什么事情也不做不除妄想，不求真，他也不除这个妄想，也不求这个真理了不除妄想，为什么他不除了呢？除尽了，妄想没有了所以他才不除妄想，不求真，因为真他已经得了，得到了，所以就不求了。你没有得到才要求所以他已经得到这个真理了，所以就不需要求真理了。那么没有除尽这个妄想，才要除妄想，
妄想没有了，就不需要除了。所以这个了义就是这个意思，也就是因为把佛所说的义理已经没有了啊，小到那个极点了啊，小到极点，这是了义。不了义，不了义啊，这还有意思。这个就是没有什么意义都没有了，干而决定。这个时候啊，到那个密因那个正定的本体上，到那个本体上，所以呀，这个是修正才能得到了义呢。如果你不修，就不能证得这种了义的这种境界上。Okay. 所以，那么 Should I go all the way back to? You start continuing from the Yongcha master's poem or teaching, please. Yongcha, okay. So great master Yongcha's Song of Enlightenment speaks of the complete meaning. Have you not seen the person of the way who is beyond all learning and in leisure does nothing? He neither casts out false thoughts nor seeks reality. The person of the way does not do anything at all. He does not cast out false thoughts because he has already gotten rid of them. Only one who is not fully rid of them still needs to cast them out. The person of the way does not seek after truth because he has already obtained it. Only those who have not obtained it need to seek it. These lines speak of the complete meaning. The complete meaning, which is certified to, is also said to be complete because the principles spoken by the Buddha are so complete that an exhaustive study of them would reach to the end of all meaning. One who has exhausted all the principles that the Buddha spoke, then they do not exist. The meaning is complete. Sorry, I missed a word there. When one has exhausted all the principles that the Buddha spoke, then they do not exist. The meaning is complete. An incomplete meaning still has meaning left in it. The complete meaning is without any meaning at all. It is pure. When it is reached, it is the secret cause, the basic substance of proper samadhi. Reaching the basic substance, you cultivate and are certified to the complete meaning. Okay. There's one more sentence in that paragraph. It says, if you do not cultivate, you cannot attain the realm of the complete meaning, the great meaning which encompasses all meanings. So now you know there is something called the secret that you already inherently possess. That is your secret samadhi power, which is a manifestation of your Buddha nature. Thì bây giờ quý vị biết rằng là chúng ta có vốn sẵn có cái định lực, mà cái định lực này là thuộc về cái Phật tính của quý vị. Okay. Then what you have to do is you have to certify to it. Một khi biết như vậy là quý vị phải cần chứng đắc. Okay. You need to realize it. It's not certified. It's trân tợ, meaning you certify that you attained it. Chứng là được chứng vì đã đắc được cái thể đó. Okay. A better translation, I believe, that Professor Van Hoven, when I listened to him a few years ago in Berkeley Monastery, he used the word realize. It's much more accurate than certify or attain, because nothing is attained. Okay. Lúc mà thầy Van Hoven lúc trước là thầy Hằng Châu đó, lúc trước thầy nghe cách đây 5-6 năm thầy nghe thầy Hằng Châu giảng kinh Lục Tổ ở tại Berkeley, thì thầy giảng về cái chữ đắc này, chứng đắc này, thầy đó thầy dùng cái chữ là
là realize, that's realize in Vietnamese. Thể hiện được. Cái chữ thể hiện nó chính xác hơn là cái chữ đắc. Tại vì không có gì mà đắc, because nothing is attained. You have it already. Quý vị đã có sẵn rồi, thì có gì đâu mà đắc nữa. See, you already inherently possess it. That's this samadhi power that the Shurangama Samadhi, you already have it. Cái thủ lăng nghiêm định này là quý vị đã sẵn có rồi. Thì không có gì mà phải đắc hết. So you attain nothing. You only certify to it. Quý vị cần được xác nhận, được chứng nhận là quý vị đã đạt được, đã thực hiện được cái thể đó. That you realize it. What does realize mean? Thực hiện nghĩa là sao? Thực hiện có nghĩa là quý vị có thể. What does it mean realize? You understand, mình hiểu. Thực hiện nghĩa là hiểu. What else? What does it mean realize? Huh? You can perceive it. Yes. Nhận thấy được. What else? Come on. Quickly. Perceive. Okay. What else? Come on, Chinese people. Come on. What does realize mean? Thực hiện nghĩa là sao? What does it mean? Come on. Quickly. What is it? Yeah, that's correct. What else? What's the point in realizing? Quý vị thực hiện nó làm cái gì? You see what you can see. So that you This is my violent reaction. What's realize? What does realize mean? Mình thực hiện để làm cái gì? Làm cái gì? What's the point in you making a fortune? Quý vị làm giàu để làm cái gì? Huh? Ginny, why do you make money? That's right. So that you can use it. You realize it so that you can use it. You can take advantage of it. Mình thể hiện, mình thực hiện được để mình có thể dùng nó. Giống mình đi làm tiền, phải không coi cân? Mình làm tiền thì mình có quyền xài nó. Mình xây nhà, xây cửa, mua xe, mua áo, mua quần, cúng dường cho chùa. So it's just like you make money because then you can go buy the house, buy the car, and make offerings to the temple. Not funny, huh? You don't find it funny at all. No Korean humor. It's Vietnamese humor. Okay? This is why once you wear it, you want to realize, you want to certify to it, and you want to be certified you attain it. Thành quý vị, một khi quý vị biết rằng quý vị đã sẵn có cái thủ lăng nghiêm định này rồi. You have it. She has it. Maybe not her. Okay? Quý vị đã sẵn có rồi. Thì quý vị phải biết dùng nó, phải thực hiện nó để mà dùng nó. Tại không dùng nó thì uống. Giống như mình có tiền trong nhà băng. Tại sao mình không dùng? Mình khổ làm cái gì? It's just like you having money in your bank. Why do you insist on suffering? Huh? You have the money. You don't need to suffer. You don't need to be poor. Quý vị đã có tiền rồi thì nghèo làm cái gì? Sống khổ làm cái gì? Right? That's the point in realizing it. Bởi quý vị muốn thực hiện nó vì vậy đó. Okay? And realizing takes cultivation. Mà quý vị muốn thực hiện nó thì quý vị phải tu. There's no other way because no one else can do it for you. The Master Shihua doesn't explain it clearly for you, but you modern day people, you don't pay attention. Okay? Ngài Thiên Hoa nói, Ngài nói không trắng trợn như thầy. Tại sao vậy? Tại quý vị cái thời buổi này quý vị nói không trắng trợn, quý vị nghe không có hiểu. Okay? Someone has beaten to your head. You have to do it. You don't do it, no one else can do it for you. Quý vị không làm, không ai làm được cho quý vị. Thực như vậy. Okay?
Mình không ngồi mình thiền á, mình không ngồi mình niệm Phật á, mình không bao giờ mình đạt được cái này hết á. Thể hiện được cái này hết. You don't meditate, you don't recite mantras, you don't recite the Buddha's name, you will not be able to realize this Samadhi substance. Period. Okay? Is it clear? That's what he's talking about. Not only that, you're supposed to realize, không phải riêng cái việc phải thể hiện nó. Oh my God, time is up already. Mới cái nửa tiếng nó qua lẹ, rất là lẹ. I thought I'd take it easy. Mình cứ tưởng là mình sẽ nghe Ngài giảng kinh mà ta được. Mình thấy cái mắt cái việc cứ lờ đờ hoài. Thành mình nói không được. See, I thought I would, listen to Master Shewa's Dharma lecture and enjoy it. I said, wow, this is so beautiful. And I look at your eyes, and Shana eyes are like, thấy lờ đờ mình không giảng không được. But when I start explaining, time flies by, 5 minutes of lecture and now I spend 25 minutes explaining to you. Nghe được có 5 phút mà thầy phải giảng 25 phút. Vô duyên lãng xẹt. Okay? So you have to cultivate in order to realize it. To realize is to make full use of it. Thế thực hiện nó để mình có thể dùng nó. Okay? Okay, in Buddhism it's also a very important concept. Một cái chuyện khác là khi tu hành có một cái quan niệm khác quan trọng hơn nữa. Là cái vị phải được chứng. You need to be certified. You need to be certified. Cái vị phải được chứng. Chứng thì là sao hả? Chỉ có người xuất gia, có thầy mới được chứng, còn những người tại gia tu với thầy có được chứng. Những người tại gia là không kể. It's only left home people, not lay people. They don't, and they cannot be certified. Say lay people, they don't count. What? What's so funny about it? You think it's funny? Okay. Huh? See, the Chinese agree. Look at face now. Look at that. Oh my God. Thôi à, 你说什么？不是的，不是的。谁说呢？谁说呢？mà nói là tại gia cũng có thể chứng nhá. Tao nói ủa ai nó nói như vậy? Nó trợn mắt, phùng miệng, sợ ngay lập tức. See? Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Let's be clear. Lay people don't count. Người tại gia không xứng đáng. Chứng làm cái gì? You lay people don't count, so why should we certify you? Người tại gia nó có làm gì đâu mà nên sát lòn lo đi làm tiền không? Chứng làm cái gì? You lay people only want to make money and enjoy yourself. Why do we need to certify you? Tại sao vậy? Tell me. Please tell me. Huh? Tell me. Please tell me. Maria, tell me. Why should we certify you? All you want is make money and go have a merry time. Merry Christmas! Get married, have babies. Yes. Right. Now we're talking. Depends on how it's certified. Okay? You can go to the temple. I know a lot of temples, by the way. Go to the temple and say, Master, here's my offering. Can you certify me? Yes. I will organize a ceremony for you this Sunday. I certify pass on the lamp to you. Rồi là hoài chứng là cái gì? Thầy nói, chứng là chuyện rất là trọng đại, rất là quan trọng. Cái việc kiếm một cái chùa, đi vào cúng một số tiền. Thầy nói, Đại Hòa Thượng, con xin Đại Hòa Thượng chứng minh cho con. Hòa Thượng lập tức nói, được. Ồ, được.
Chủ nhật này Hòa thượng sẽ làm cái lễ chứng nhận cho con, xác nhận cho con. Là Hòa thượng đã truyền cái đăng cho con, truyền cái đèn cho con. That's certification. I will certify I pass on the lamp to you. Now you understand the Dharma. Giờ con hiểu Pháp rồi. That's certification. Whatever you think it is, quý vị nghĩ còn gì nữa? What else is their certification? Ngoài cái chứng này còn có gì nữa đâu. So by the way, after that, we got a diploma. It says Temple, Lu Mountain Temple, Great Master Yung Hoa, certified Shana Shan, has attained his Dharma, and now is a true teacher of the Mahayana Dharma from Lu Mountain Temple. I resemble that. How dare you laugh? No more Christmas lunch for you. Thì chứng là gì? So what is certified? You certify that someone recognizes that you have realized the Samadhi substance. You possess it and you can use it. Chứng nhận là một cái vị người đó mà có thể xác nhận rằng cái vị đã thực hiện được cái định lực này, đã có cái định lực này và có thể dùng được thì mới được chứng nhận. How do people certify in the past? Sang đời xưa làm sao ta chứng nhận bây giờ? How do you, what did the people in the past do to certify? You go to a Chan Ho, Ginny, you go to a Chan temple, you participate in a Chan Chi before you leave, or maybe during the sits, the master will call you in and say, "Straight!" Something like that. I do. I stand up. Then I say, go. No certification for you today. Vô ông thầy hoài đệ tử cái người tham gia thiền thất là bảo nói đi. Cái cô đại hàng có giật mình, cô sợ quá. Hòa thượng nói thôi con đi ra đây, ngày này không có chứng nhận gì cho con. So you need to pass the test. So the master, very often the master, I've never been there, okay? This is just, I attend, if you listen to my lecture long enough, you realize that I do add quite a bit of salt and pepper and, and hot sauce and stuff like that, and soy sauce. Okay, but that's because we are very close to Hollywood, only 15 minutes away from Hollywood, so that's why we do là đến. Cái gì mà nghe thầy giảng pháp đủ lâu rồi sẽ bắt đầu hiểu rằng nhận thức được rằng thầy nói pháp, thầy thêm mắm, thêm muối, thêm cà chua, thêm bột ngọt, đủ thứ hết, linh tinh, đủ thứ hết. Để sao? Tại vì đây là cái vùng làm phim, kể chuyện cho nó hấp dẫn nghe. Không con? Cái cặp vợ chồng trẻ thay vì tối này đi nhà thờ tới lọt mò tới nghe pháp. Tại sao thích mắm thêm muối? This is a young couple here. Instead of going to the church tonight and caroling and singing, look at her. They come home and they want to listen to the Dharma that has flavors, different flavors. Cái chứng nhận là cái gì? Cái chứng nhận là cái gì? Là một cái người thầy có cái khả năng xác nhận rằng quý vị đạt được cái thể đó, nó gọi là chứng nhận. So to certify, to receive certification means that you receive the nod of approval from a person who is able to recognize that you have it. In other words, this person also has it. Làm sao thành cái người mà chứng nhận là người nào?
người chứng nhận là cái người đã đắc cái thể đó rồi mới chứng nhận được cái gì. Takes one to recognize one. Mình có mình mới thấy được người ta nhé. Okay, is it clear? I would never be able to pass myself as a Korean because I don't know how to be a Korean, right? Giống như thầy nào mình giả dạng làm cái người Tây phương được, tại mình là người mũi vàng mắt tẹt, gì đó, da vàng mắt tẹt, mũi tẹt, ok, tai hút, mình không thể nào giả dạng được, không thể nào giả dạng được, mình mới làm được. It's not something you can fake. It's something you must have, you must own, you must be. That's how you certify. Okay. So again, I remind you, thầy nói cái gì nghe. When you cultivate, this Shurangama Samadhi, the moment that you realize it's when you realize its substance, and quý vị tu cái pháp môn Thủ Lăng Nghiêm định này, khi mà quý vị đắc được cái định này, đạt được cái định này, thì quý vị cần phải được chứng nhận. Once you attain this samadhi, realize this samadhi, then you need to be certified. Yeah. Is it particular samadhi level or just the recognition from this beginning stage? It is. It's more than I'm able to answer. But it's just for all practical purposes. You need to. You don't have to. You know when you get there. Once you get there, you need to get someone to certify you. That's the main point. Okay. Câu hỏi thêm những chi tiết, thầy nói thầy không có khả năng trả lời những chi tiết đó. Nhiều khi muốn nói nhiều quá là thành khuyến khích là thành người học giả, đọc cái sách thôi chứ không chịu tu nữa. Tu tới đó sẽ thấy là cái gì. Okay. Từ đó cần kiếm người chứng minh. Why do you need to seek certification? Tại đi cầu chứng nhận để làm gì? Why? Yes. Để có thể dạy người khác. No. That you have the proper knowledge. Then the Master Shehua says, once you get there, you realize the complete meaning. What is the complete meaning? There's no meaning. Và tiếng Hoa Ngài giảng nói phần này, nó giảng tuyệt vời. Nó nói khi quý vị tu cái này, tu cái định này, khi được cái định này, thì quý vị sẽ đạt được cái liễu nghĩa. Là cái liễu nghĩa là cái gì? Cái liễu nghĩa là lúc đó không còn gì hết, không có gì hết, không còn nghĩa gì hết. Thì lúc đó quý vị sẽ biết. Thì tại sao mình cần chứng nhận làm cái gì? Lúc đó mình sẽ biết là mình có cái liễu nghĩa, mình hiểu được tại sao mình còn chứng nhận làm cái gì. You get there. Master Shehua says, once you get there, you understand there's a complete meaning. A complete meaning that means that there's no meaning whatsoever. Why do you need to bother getting certified? Yes. Similar to mind skills. It is a mind seal. It's not similar. It is a mind seal. Oh, it's a mind. It's a mind seal. Yes. Cái này gọi là tâm tâm chứng. Cái đó chỉ là tâm chứng, không có gì khác hết. Chứng là tâm chứng, không có gì khác hết. Vì sao mà要求证明是你去得到了，
是老师就是好像是一个学生这样，大学也好，什么哪一个程度的学生都好，都要有一个那个老师的证明。那么我们佛教徒呢，就要有善知识的证明，证明我们已经呢是完全的是明白这个意思了，就没有了。没有的时候呢，才能算是通过。Mình cầu chứng á, là để mình mình không còn một cái chút nào nghi vấn trong cái tâm. So that you have absolutely no more doubt. Absolutely no more doubt. That's one of the major advantages. Once you are certified, you absolutely have no more doubt. Mình không còn thắc mắc nữa. Okay. You have no more doubt, absolutely. Okay. Yes. And do the teacher transmit them to the certified student? No, it's no transmission. So that is who say I passed the lamp to you? There's no lamp. There's no lamp whatsoever. So that's why we watch all these ceremonies that I pass the lamp to you. Now you're my true successor. And actually there's a lamp. It says body, blue mountain lamp. That kind of thing. And then everyone chuckles out. It's so beautiful. It's so beautiful. It's no lamp being passed. Nó hoài về chứ lúc mình chứng chuyện gì xảy ra. Thế nên lúc mà chứng hả? Lúc chứng đó quý vị phải đi thỉnh một cái đèn bằng thủy tinh mà nó sang mà nó đắt tiền nhất của thế gian này. Quý vị khắc cái chữ Lưu Sơn Tự, xong quý vị để thầy ký cái chữ tên thầy Ngài Vĩnh Hóa, Đại Bồ Tát Vĩnh Hóa. Một phản phúc. Xong thầy mới truyền lại cho Đức, con là người thừa kế, người thừa nhất của thầy. Ai mà thắc mắc con đem cái đèn nó bật lên. Còn nhìn khói dễ sợ. Thôi tôi cũng muốn cái như vậy. Cái đèn phải là có là nhỏ có là to con à, không phải là nhỏ không được đâu à, tôi muốn có là điện lực bự. Hả? Không, cái đèn này á, nó phải làm ở Mỹ mới được, không đem qua Tàu làm được. Thành ra thầy nói nghe nói tiếng Anh cho nghe. Ui cô cứ bỏ chạy đó. What happened to the Korean lady? She's revolting that because it's no Korea. Đó mà nên thầy nói là cái lúc mà chứng đắc, lúc mà xác nhận như vậy, thiệt ra không có truyền cái gì hết. Cô hỏi kỹ lắm, cô hỏi lúc mà tôi mà được xác nhận, ông thầy cũng cho tôi cái gì? Thầy nó không cho cái gì hết. Không có đèn, không có đuốc, không có khăn, không có chữ ký, không có gì hết. Hoàn toàn không có gì hết. Thành nó truyền cái đăng là truyền tầm bậy, không có đăng nào mà được truyền hết. Nó thì truyền ra thôi, nhưng có truyền đăng, không có truyền đăng gì hết. Tụi đại thừa là bên đại thừa nó không có truyền đăng như tầm bậy. Truyền đăng là sau này chế đó, vẫn có dạng cái đăng là phải truyền hết. Không có bóng gì mình nói nữa luôn nữa, không có nghĩa gì mà nói, không có bóng, không có nghĩa, không có gì hết á. Nó bóng làm cái gì, nó nghĩa làm cái gì? Để xưa như vậy đó, không thể nhìn nhau chứ xong, không có chụp hình, không có đem lên mạng, rồi không có rồi đóng khung rồi thì thực chữ ký rồi có hình này nó rõ ràng có được xác nhận hội đoàn Phật giáo này nó chứng nhận cho tôi này, nó để đại sư phụ sư ông là chứng nhận, không có gì đó. Thời xưa là ông thầy chứng nhận nhau, ok đi
Đi về đi con. Được rồi, con được rồi. Đi. Không chạy ra nhảy cà tưng múa hát này nọ khỏe. Sư phụ mới chứng thôi. Không có chứng xong bỗng nhiên chứng xong cũng như không chứng luôn. Thành ra lúc người ta nói chứng thì ra cái chứng đó không phải chân nguyện giác ngộ, là chứng cho cái người chưa giác ngộ, mà họ chưa giác ngộ. Hiểu chưa? Cái tuổi chưa giác ngộ nó chuyên môn, nó phì chuyện không. Nó nghĩ là mình giác ngộ, nó dốt, nó tưởng nó giác ngộ, thành nó mình phải tới nó gặp thầy chứng cho con, như khoảng thầy chứng cho tôi nghe. Chứng gì đánh một cái chết. Thành đó cái chứng đó thì ra để cho những cái người mà chưa giác ngộ, để người ta biết tiếp tục mà tu, chứ không thôi họ ngồi họ chết, họ chỉ cứng. So I explained in Vietnamese, and you may want to, it might apply to you a little bit. That is, to certify that Dharma, the process certification actually is not really to me personally, I feel it's not really primarily for the people who attained it, who realized it. It's primarily for the people who have not realized it. They come and you go, you organize a chanchi. What happened is that everyone clamors and master certify me. I got it. Eureka. Okay. And they come and they say, Master, certify me, please. I got it. This time I got it. And the Master says, no, you ain't. Get out of here. That helps them. Go back, continue to work. You haven't got it yet. This is what it's for. It's to help those people who have not got it and they think they got it. That's why we teach people to go get certification. Okay? But when you get it, quite a few of these masters don't even bother getting certification. If you ask me, what for? There's nothing to certify to. Thành đối với thầy tưởng tượng thôi nha, giống như thầy biết, thầy tưởng tượng thôi. Đối với thầy, những người khi họ giác họ đạt được rồi, họ đâu cần chứng lắm cái gì, họ đâu cần chứng, có gì đâu mà chứng, đúng không? Lúc đó Hòa thượng Tiên Hóa Ngài nói là khi mình hiểu rồi mình không có gì, không thấy gì mà hiểu, không có gì để mà đáng hiểu hết, không có gì để mà cần hiểu hết đó, thì mình chứng làm cái gì, có gì mà chứng đâu. Thành sao nó cái chứng này thiệt ra là thầy tưởng tượng thôi nha. Cái chứng này là chứng những người chưa giác ngộ, là mày chưa giác ngộ đâu. Sự thật là vậy đó. Còn mấy người giác ngộ chứng làm gì? Giác ngộ đi cầu chứng làm gì? Thầy hỏi con. Giác ngộ bận tiện đâu, tôi giác ngộ thầy phải chứng cho tôi. Trời đất ơi, ông thầy ông tác cho một cái nữa. Mày chưa giác ngộ mới có nhiều tư tưởng như vậy chứ, mày giác ngộ tới đòi tao làm cái gì? Mày giác ngộ tới thầy tới tao đòi mày thôi, con cho thầy chứng cho. I say I'm being humorous, but maybe true. When you become enlightened, what are you doing? Going around saying, Master, certify me. How great I am, certify me, I'm a great master. If you behave like that, the master will slap you in the face and get out of here. You have not got it. But when you got it, you look at the master, leave me alone. Right? Don't bother me. Okay? I don't need you anymore. You hear? Yeah, stay away from me. I remember how mean you used to be to me. Remember those times? I have not forgotten. See? Stay away from me. You hear? Does it make sense to you? That's why I call sweet revenge. Yes! Đó mới gọi là trả thù. Đúng không còn ngân? Trước giờ tôi tới chùa ông giày xéo tôi, ông mắng tôi, người ta liếc qua liếc là lườm qua lườm lại. Bây giờ tôi thấy rồi,
tôi phải chịu đựng ông làm cái gì nữa, tôi đâu cần ông nữa, tôi tới tôi cầu ông giúp, bây giờ tôi đâu cần ông giúp nữa, mình tôi cầu ông chứng, tôi làm cái gì giỡn hoài. Ông tôi vật tay với nhau, tôi có sợ nữa ông nữa đâu, đúng không? Hiểu chưa? Là cái chứng là chứng mấy tụi dốt mấy chứng là tụi mày chưa có gì đâu, lo tu đi con. So that's why my conclusion is that now time is up. Is that certification is for idiots who needs more confirmation and continue to work hard. You ain't got it. You still need more beatings. Phải chịu đựng mắng nhiếc thêm nhiều nữa con ơi. You need more to endure more of these harsh treatments and cruelty. Okay. That's it. That's the hour is up. 1 tiếng hồ qua rồi. Shall we stop? Ngừng lại đây. Hay là sao? We celebrate Christmas now? We celebrate. We certify it's Christmas time. Mình chứng nhận đây là ngày Giáng sinh. 5 more minutes. You see? So before we continue, I assure you, certification is something we all can look forward to because that's payback time. Once you got it, and you say, you wait. Lúc mình chứng có nghĩa lúc đó, nên là thầy tưởng, cái này thầy tưởng tượng thôi. Khi mà quý vị tới đó rồi, mà quý vị lúc mình nói là mình cần chứng nhận, thì mình chỉ mặt ông thầy nè, tôi nhớ mặt ông, tôi không bao giờ cái nợ này, cái thù này cũng không ai tôi quên không ấy. bây giờ tôi phủi đít tôi đi, tôi không cần ông thầy nữa đâu, đừng có giỡn, trả thù ngay. Hành hại biết bao nhiêu năm trời. Cái mấy cái ngày ngưỡng sơn thiền sư là ông Quy Sơn ông đầy đọa cho 15 năm trời chứ giỡn. Giác ngộ rồi tới ông đầy đọa thêm 15 năm trời nữa. Kiếp như vậy. Như like giảng san, giảng mountain master in our lineage. He became enlightened and he stayed with his master for the next 15 years. Okay. All right. Okay, continue, please. 了义啊，这是个大义，大义是包括一切义啊，都是了义，没有了，这才是一个真有啊，这才是真有。你要有的时候，那就不是真有。所以呢，这个了义证的这个了义了啊，再无义可证了。就是到那个极点了，到极点到什么程度呢？也就是到了佛的那种境界上，到佛的那种果位上。可是你想到佛的境界上，完美呀，要达到。所以呀，他说诸菩萨万恒守诸菩萨这个诸字啊。是很多怎么样解法啊？又可以说是一切菩萨啊，这一切菩萨包括多少呢？这个数目啊，数不尽，这么多，数不尽这么多，那么总起来有55个位子啊，55个位子呢，像后边里边呢。会讲到的，现在不要详细讲它。这55个位子，每一个位呀、有10住、10横、10回向、10地啊、10切，这55啊。那么加4加横，再加上佛是55位。这每一个位里边呢，就包括千千万万的菩萨，所以这55个阶级，55个等级。那么
不是就是单单55个菩萨，这里55个位位，55个阶级呀，包括无量无边那么多的菩萨，总前还有55个位。那么这叫诸菩萨，这因为包括这55个位，55个就是地位的位。那么所以看这诸菩萨。But you said the complete meaning does not exist, you say. Yes, but that very non-existence is true existence. Relative existence is not true existence. When you have been certified as having understood the complete meaning, there are no further meanings for you to understand. You have arrived at the ultimate point. What is the ultimate accomplishment? It is the state of Buddhahood. But if you wish to reach the state of Buddhahood, you must continue to practice the Bodhisattva way. Therefore, the title speaks of all Bodhisattva's myriad practices. All can refer to the incalculable number of Bodhisattva's practices. In general, there are 55 Bodhisattva stages, which will be explained in detail later in the text. They include the 10 faiths, the 10 dwellings, the 10 practices, the 10 transferences, the 4 aiding practices, the 10 grounds, and equal enlightenment, which comes before the wonderful enlightenment of the Buddha, of Buddhahood. At each position are millions of bodhisattvas. The 55 stages do not refer to a mere 55 bodhisattvas, but rather to 55 levels through which limitless bodhisattvas pass. Thành chứng là gì? So what are you certified to? You're certified to your. Now I'm being serious. Before, the prior section I was joking a little bit more than I should have. Cái phần trước thầy giảng nhiều khi nó hơi quá lố một tí, đùa hơi nhiều một tí. Okay. Actually, when you thiệt ra lúc mình chứng là thiệt ra nếu quý vị mà thành tâm, ông thầy sẽ chứng quý vị đang ở chỗ nào. In truth, is that when you are sincere, when you seek the master certification, he will certify you where you are. Okay? What happened is that even though you have complete understanding, mặc dù quý vị có liễu nghĩa là hiểu rồi. Okay? But that complete understanding should be interpreted as not complete understanding yet. You don't have the Buddha's wisdom yet. Phải hiểu rằng cái liễu nghĩa đó là chỉ là một cái ý nghĩa trừu tượng thôi. Tại vì lúc đó cái vị vẫn chưa có cái trí huệ của Đức Phật. Thành ra quý vị phải cần được khuyến khích, hướng dẫn để tiếp tục tu cái Bồ Tát đạo để mà hoàn tất cái Bồ Tát đạo của mình. So what happened is that when you get certified, the master will then help you, give you counseling as to what you need to do to continue your Bodhisattva path cultivation. Because the Bodhisattva path cultivation has, as according to Master Shenwan says, which he explained later in the Shurangama Sutra, tại như Ngài Tiên Hóa giảng, nó là phần sau của Kinh Lăng Nghiêm sẽ nói rõ ràng hơn. The Bodhisattva path has 55 stages. Cái Bồ Tát đạo nó có 55 cái giai đoạn. Okay? 55 cái địa vị. Okay? And you can certify to these 55 stages. And cái vị có thể chứng đắc được 55 cái địa vị này. Khi cái vị tốt. A good no advisor should be able to recognize it. Cái người thiền trí thức có thể nhận thức ra được và giúp cái vị thấy được cái đó. So what are these 55 stages? 55 vị là cái gì? 10 tín.
thập tín. There are 10 faiths. I repeat it for your sake because these are the important concepts you need to have in your psyche, so that in the future when you get there, you know what I'm talking about. Thầy nhắc lại những cái chuyện này tại những cái tri kiến nó cực kỳ quan trọng. Đây là những cái chủng tử để sau này khi cái vị tới đó, cái vị không có bỡ ngỡ. Hiểu chưa? So sometimes it's important just to listen. Don't try to understand. Don't try to ask, what are you talking about? Tell me something that I can understand. I can put my arms around. Sometimes you cannot put your arms around. Just hear it. Just listen to it. That's all you can do. Nhiều khi nghe kinh phải như vậy, phải kiên nhẫn ngồi nghe, mặc dù mình không hiểu mình phải nghe như thường. Để mình trồng cái chủng tử sau này mình mới hiểu được. Cái kinh muốn hiểu nó phải nhiều lần lắm, nhiều kiếp lắm. You really want to understand the sutra, it takes many lifetimes. So, the 10 faiths. So, what are the 55 stages? 55 cái địa vị là gì? 55 cái vị là gì? Giai cấp là gì? The 10 faiths, thập tín. The 10 dwellings, thập trụ. The 10 practices, thập hạnh. Mấy tụi này nghe nó cũng nhớ luôn nữa. These people just listen, I can't even remember. Thầy mà nghe tụi bay nói chắc thầy cũng chết nha, tụi bay cũng mù mờ như tụi bay luôn hết. The 10 practices, okay? The next one is the 10 transferences, thập hồi hướng. The four aiding stages, bốn cái địa vị nó nối tiếp. And then you have the 10 grounds, and then you have rồi có thập địa, and then you have equal enlightenment. Xong cái vị có đẳng giác, xong cái mới tới là diệu giác. Then you go get the Buddhahood. Wonderful enlightenment. Okay, those are in total 55 stages. Tất cả có 55 cái địa vị. Okay. And Master Shurangama also says that within each of these phases, each of these stages, there are myriads levels that you can reach. Ngay trong mỗi 55 cái vị này đó, địa vị này đó, thì cái vị có vô lượng vô biên cái trình độ nó khác nhau. Okay, questions or comments? Bồ Đát đạo nó rộng như vậy. The Bodhisattva path is extremely vast. Okay, questions, comments? Khởi mà. Okay, 5 more minutes, 5 phút nữa. Chú菩萨万恒，什么叫万恒呢？这万恒呢，体现其的修行的恒很多，恒门有多少呢？这个恒门呢，多的有84000多。本来呀，可以说84000恒门，现在呀，说是万恒。万恒这是菩萨所修的是万恒。菩萨不但修万恒，而且还修六度。这个六度是什么呢？第一就是布施，第二就是持戒，第三就是忍辱，第四就是精进。第五是禅定，第六是般若。 The myriad practices are the numerous ways in which bodhisattvas cultivate. There are said to be 84,000 methods of practice, but the title simply refers to them as myriad practices. In addition to their myriad practices, bodhisattvas also cultivate the 6 paramitas, also called the 6 perfections. Paramita is a Sanskrit word which literally means arrived at the other shore.
It means to completely finish whatever you do. If you decide to become a Buddha, then the realization of Buddhahood is paramita. If you want to go to a university and get a PhD, obtaining the degree is paramita. If you're hungry and you want to eat, then getting full is paramita. If you're sleepy, then to lie down and go to sleep is paramita. The Sanskrit word paramita is transliterated into Chinese as bolo mi. Bolo is Chinese for pineapple, and mi means honey. That's bolo. I thought it was jackfruit. Here it says Chinese pineapple. Bolo mi. Bolo mi is jackfruit, no? Ah, okay. I was afraid for a while. So the fruit of paramita is said to be sweeter than the pineapple. So bodhisattvas cultivate the 6 paramitas. They are 1. Giving. 2. Moral precepts. 3. Patience. 4. Vigor. 5. Dhyana, concentration. And 6. Prajna. Okay, so what do you do in order to get to practice on the path to certification? Thành quý vị muốn cần làm cái gì để mà được chứng đắc bây giờ? So in Mahayana we cultivate the 10,000 practices. Bên Đại thừa chúng ta là chúng ta tu vạn hạnh. All these 10,000 practices are not beyond the 6 paramitas. I explain slightly different. He says, in addition to 10,000 practices, you also cultivate the 6 paramitas. And actually, I'm lazy. The paramitas are no different than 10,000 practices. Okay, yeah, just different naming. That's all. Vạn hành này thầy giảng khác tí xíu, nhưng điều thì tại thầy lười. Thầy nhiều khi thầy nhớ nhiều chữ danh từ nó khác nhau, như có thầy già là không nhớ nổi, quên. Là cái vạn hành này không khác gì là ba la mật hết. So paramitas meaning that success. Ba la mật có nghĩa là cái vị đã thành công rồi. The Chinese call it arriving at the other shore. Người Hoa gọi là đến cái đảo Bỉ Ngạn, đến cái bờ bên kia rồi, qua được cái bờ sông rồi, you cross over to the other side already. And for the modern times, I prefer to use success because that's, you young people are modern day people are success obsessed. Người thời đại văn minh này thì quý vị đòi thành công. Thành ra thiệt ra cái ba la mật này chỉ là sự thành công thôi. Mình thành công, mình hoàn tất rồi, mình làm xong rồi, you done. Like the mission accomplished sign on the aircraft carrier and Mr. Bush put on. Okay, that's paramita. You could have said paramita. Thành ra hàng như tổng thống Bush mà ông nói là ông đánh thắng rồi thì ông để treo cái bảng đó là cái đã thành công rồi, như vậy. Okay, so paramita means success. You accomplish your task. Đã làm xong việc rồi, đã đạt tới mục tiêu rồi. Okay, and so there in general there's 6 kinds of paramita practices, and đại khái có 6 lục độ, 6 cái ba la mật. Okay, now I've been researching the teachings for a number of years now, a couple of decades. Anh nghiên cứu cái kinh điển đại thừa hai thế kỷ rồi, không phải 2 thế kỷ. Nó khoác lác một tí, 20 năm rồi. Mà thầy thấy bắt đầu thấy coi cơ hội mà so sánh cái giáo lý tiểu thừa với đại thừa, and I have a chance I get to compare the Hinayana teaching versus Mahayana teachings, and I found that all the Hinayana teachings are not beyond the 6 paramitas. Thầy để ý thấy rằng
tất cả cái giáo lý nguyên thủy nó không thể nào, nó đều bị bao gồm trong cái lục độ đó hết, không chạy đi đâu được hết. Nó tuyệt vời như vậy. Nếu quý vị tu lục ba la mật thì quý vị sẽ đắc được A La Hán quả. In other words, let me put it this way for you. If you practice, instead of investigating the Hinayana teachings for, Agama teaching, all those things, instead of that, you investigate the 6 parameters and practice 6 parameters, you can certify the arhatship quicker. Quý vị sẽ đắc A La Hán quả lẹ hơn là theo con đường nguyên thủy. Tu lực ba la mật là sẽ đắc A La Hán quả lẹ hơn nhiều, much faster. The 6 parameters are like a 6-line super highway. Thành cái lục ba la mật giống như cái đường freeway mà 6 cái lane vậy đó. Nó chạy cái ốc nó tới. Còn con nguyên thủy là cái đường từng làng nhỏ nhỏ ở trong đó. Đèn xanh, đèn đỏ. So the Hinayana is like the scenic roads where there's lots of red lights, green lights, and stop signs, and yield, and all those things. Okay, 6 parameters, 6 supercharged freeways. Thẳng. Tuyệt vời, Pháp Đại Thừa, tuyệt vời. Nhưng thì không thể nào so sánh được. There's no possible comparison between Hinayana and Mahayana teachings. It's all right there in 6 parameters. Tất cả nằm trong cái lục ba la mật. Giảng gì như vậy, tuyệt vời. That's how wonderful it is. The sheer beauty in simplicity. So what are the 6 parameters? Lục ba la mật là cái gì? Number 1. Bố thí, that's correct. Giỏi. Bố thí. Trì giới, precepts. Number 3. Patience. Number 4. Vigor. Excellent. You reading, you cheating, right? Number 5. Thiền định. Number 6. Prajna wisdom. Tu lục ba la mật sẽ đắc hết tất cả những quả gì mà quý vị muốn. All you have to do is practice, research parameters, practice the parameters, that's it. Fastest. Okay? So far so good? Muốn ai nói cái đó? Tại sao vậy? Tại mấy thầy sợ. Thầy sợ mất lòng. Vậy thầy Đà Văn Minh mày mình lười, mình thì lòng lẻ thì mình nghỉ sớm. Tu sớm nghỉ sớm phải không con ơi? Okay? So it's wonderful. All you have to do is understand the 6 parameters and practice the 6 parameters. You get there. That's all it takes. Chỉ cần tu lục ba la mật sẽ tới hết. Không cần đi đâu, không cần kiếm xa. Okay? So far so good? So simple, huh? And you practice the 6 parameters, you certify to this Shurangama Samadhi. Quý vị sẽ tu lục ba la mật sẽ chứng đắc luôn cái thủ lăng nghiêm định này luôn. Questions? Yeah, cool. Don't have to look anywhere else. Quý vị không cần kiếm chỗ nào khác, nó có sẵn đó rồi. Tại sao người ta không nói? Why don't people explain about this? Tại sao không ai nói chuyện này? Ta chưa làm. Nhưng phải làm được, ta chưa làm. Why don't people talk about it? Haven't done it yet. I'm not sure. Just like we tell people, come meditate from 3 in the morning till midnight. You say, oh no. 3 p.m. or 3 a.m.? Oh, 3 a.m. Nhưng mình nói cái thế này, cái gì tới thiền thất này 3 giờ tới 12 giờ. Cô nói, ủa 3 giờ chiều hả? Người hỏi
Không, 3 giờ sáng. Mà nói 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm thôi, cái gì là quá cực đoan. Cái chừng đó không đã sợ rồi mà sao mà được 3 la mật được? You're afraid of 6, 3 to 12. How can you practice 6 paramitas? Huh? Phải không? Vậy thì hỏi con ngân, không tu ngồi thiền sao mà người mình nó đổi được? And she asked, it's not that easy. And I asked her, if you don't practice, how can you improve? You know that this woman here is one of the most scary women in the temple. Vì mình gọi là bên Tàu và đi hay Trung Quốc mà lúc mà tôi Mao Trạch Đông đó và gì ha, xưng tội người ta đó, tố tội. Cái thời mà ông Mao Trạch Đông đó, quý vị nhớ, you remember in mainland China where during the Mao Zedong times and the neighbors will denounce each other. Đó, denouncing của diễn. Bây giờ thầy tố tội cái bà này. Cái bà này là mấy năm rồi hả con? Mình quen nhau mấy năm rồi? I said, how long have you known each other? He said 7 or 8 years. Seems like 10 years. Này có cảm tưởng như 10 năm rồi. And she's one of the most scary women in the temple. Cái bà này bà khiếp nhất trong chùa. Scary. Not caring. I'm sorry. Translate properly. Scary. Yeah. Scary. Nó bà thấy bà là dễ sợ nhất. Tại sao vậy? She's always smile. Khi nào cũng cười hết á. She look at you. Cái là cười mà giết người đó. She you go to the kitchen, she hangs out kitchen, kiếm mua ở trong nhà bếp thôi. Gặp ai cũng cười nha, đang cười. Mà thầy lần đầu thấy nhìn thấy những bà cười, lần đầu tiên mà thấy nhìn cái mặt bà thấy bà cười thì rợn tóc gáy. The first time I saw her, my hair stand on this end behind here, right behind right here. I said, scary. Mà bà mà không đồng ý, bà không nói gì hết. If she disagrees, she doesn't say anything. And she waits until she finds the right time and she gives it to you. Bà đợi lúc mà mình đúng lúc rồi bà mới lấy cái dao bà cứa cổ mình. She says how patient I am. Thầy tôi kiên nhẫn thì thầy dễ sợ không? Thầy sai mà tôi không nói, bây giờ tôi đợi lúc này lúc mà lấy tôi phải cần nói thầy nghe. Vì thầy có nghe lời tôi không? Bà khiếp dễ sợ. Mà bà không đồng ý là bà kể hết tất cả cái làng xóm mà ai cũng biết hết đó. If she disagrees with you, the whole neighborhood knows about it. All the LA, tất cả những chùa khác đều nghe tiếng. Mà thiền thất là mấy năm rồi con? 6 năm rồi. 6 năm. Tới thu thiền thất 7 năm trời. And I'm after 7 years, I feel, I mean, there's hope after all. Sau 7 năm trời, thầy thấy chắc con tí hy vọng rồi. Con tí hy vọng. She's beginning to understand, bắt đầu hiểu một tí rồi. Là sao vậy? What did she understand? Hiểu được cái gì? Hiểu được cái gì? Có ai thấy được không? Ai thấy bà hiểu được cái gì không? You see what she understand? Look at her. Nhìn bà mặt, nhìn bà cái kỹ. Look at her face. What does she understand? Hiểu được cái gì? Patience. Giving, bodhi. Patience, giving. Yeah, what? Anyone?
Anyone? Ai nói? Ai biết nói đi. Ngân có quyền nói. Vụ diễn kinh, you can also speak up too. Vui vẻ, happy, what? What does she understand? Lục Ba La Mật. Ai nói đúng thì cho 60 đây nè. I have 60 bucks on me. If any person who says it right gets 60 bucks. now the boy is interested. Hả? Đúng chứ nào? Hiểu được cái gì? Nghe không? Ngồi nghe pháp khó vậy, ngồi yên không được, ông thầy cũng chọt cho được. Rồi ông thầy cũng nhớ dài lắm, những cái lúc mà nó làm khó làm dễ mình bây giờ mình đem ra mình kê tội. Okay, I give up. You guys do it. Okay. Quý vị hết mất cái cơ hội rồi. Cái tâm bây giờ nó có từ tâm. Bây giờ con người tự ra có cái từ tâm, từ bi ra. She begins to understand kindness. She's kinder. Càng ngày càng có cái từ tâm. Tu là phải như vậy. Cái vị tu cái ba la mật đó, nó ra cái như vậy. When you practice the 6 parameters, you practice it, you naturally become kinder and more compassionate. Tu lục ba la mật tự động sẽ từ bi thêm. Kết quả sẽ là như vậy. It's not theory, không phải là lý thuyết. Okay? Làm sao quý vị biết mình đi đúng bây giờ? How do you know you doing it right? You become kinder and more compassionate. Mình tu đúng, lục ba la mật đúng khi mình trở thành từ bi hơn. Okay. Questions or comments? Ai kiên thắc mắc gì không? So đó là lời khen của Ngân đó. Khá, tiến bộ khá. Ngồi tiếp tục thiền đây con. Attend more chanches. And the other woman said, can you certify her? I said, no way. Thấy siêng là mình cũng ráng theo, như sáng 3 tháng thấy nó ngồi đó rồi. Không thích có người được thấy ngồi đó. Là lạnh cũng ngồi đó. Okay. All right. Any questions? Ai ý kiến thắc mắc gì không trước khi mình ngừng lại? Before we stop. Okay. So we continue the next time. We stop here tonight. Ngừng lại đây. Mình nghỉ một tí. Xong mình đi thiền. Stop here, take a small break, and then we continue our meditation. Okay. Thank you. Merry Christmas, everyone. Thank you for coming. Chúc quý vị mùa Giáng sinh vui vẻ. Cảm ơn quý vị đã tham gia tối hôm nay. Takes a lot of sacrifice. I know you sacrifice your family time to come here with us. Tôi biết quý vị có cái hy sinh cá nhân, bỏ thì quý báu tới đây mà nghe giảng kinh là thầy mừng. It's nice to spend time with you. Yes, question. Hôm qua thầy chữ ở nhà nói hôm nay mà mấy người đi vô chùa một đôi quen đạo hai thất tình. So she says after they came home last night and the husband told the wife, he says tomorrow is going to be Christmas night and the people we should go there and take a look and see who shows up. The people who show up are very devoted to Mahayana or they are been rejected in love.
Wow, so judgmental.